mother's pride, one love. For the times we cried, one love. Gotta stay alive. Oh, I will survive. One love for the city streets, one love. One love. Đồng nghiệp cùng với gia đình của ba Hương và mẹ Việt, cũng như những người anh, người chị, người bạn, đồng nghiệp nam thanh nữ tú của anh Mỹ và Hương Vương đã có mặt trong quả không gian hạnh phúc trân trọng cùng với gia đình của họ nhà gái của chúng tôi, và để cùng chứng kiến một câu chuyện tình trăm năm của đôi bạn trẻ anh Mỹ và Hương Vương. Lời nói đầu tiên không có gì hơn, cho phép chúng tôi là những người anh em ekip thực hiện chương trình xin được chúc cho cặp đôi Tăng Lan và Tăng Gia Nhân được trăm năm tình viên mãn, bạc đồng nghĩa phu thê. Và xin trân trọng gửi đến toàn thể quý vị một lời cảm ơn chân thành, một lời chúc mừng mạnh khỏe, hạnh phúc và một lời chào trân trọng nhất. Dạ vâng, kính thưa với tất cả quý vị thân mến, yêu và được yêu luôn là một niềm hạnh phúc lớn lao nhất trong cuộc đời của mỗi con người.
và đó cũng chính là món quà quý giá nhất mà cuộc sống luôn luôn ban tặng cho chúng ta. Và tình yêu đã làm cho hai con người của chúng ta được xích lại gần nhau hơn, hai tâm hồn cùng chung một nhịp đập, hai tâm hồn cùng chung một ý tưởng. Và đôi bạn trẻ Anh Mỹ và Hưng Vương, họ đã trải qua biết bao nhiêu năm đợi tháng chờ, họ đã trải qua biết bao nhiêu lần hẹn hò với ánh trăng thâu, và để rồi hôm nay đôi bạn trẻ Anh Mỹ và Hưng Vương chính thức đưa con thiện tình của mình trở về với bến bờ hạnh phúc. Và hôm nay được sự đồng thuận nhất trí chung của hai bên gia đình và được sự cho phép của cơ quan chính quyền địa phương sở tại nơi đây, hôm nay gia đình của chúng tôi đã sự hiện diện của ba Trạm Hương và mẹ Mai Thị Nguyệt có địa chỉ tại thôn Thanh Ly, Bình Nguyên, Thanh Bình, Quảng Nam, chính thức được viết tung tin tại phòng của đôi bạn trẻ Trần Anh Mỹ và chú rể Võ Hương Vương, được chính thức làm xuôi với gia đình của mẹ Trần Thị Hề cùng với bác Hoàng Em có khu địa chỉ tại khu phố 1, thị trấn Hà Lâm, Thanh Bình, Quảng Nam. Và trong giờ phút này, trong khoảng không gian hạnh phúc này, chúng tôi không để cho toàn thể quý vị chúng ta phải chờ đợi lâu thêm nữa. Xin mời toàn thể quý vị chúng ta cùng hướng mắt về ngay không gian cánh cửa cổng hoa và cùng dành lên cho một tràng pháo tay thật lớn và thật nồng nhiệt để cùng chào đón sự ra mắt của cặp đôi Tân Lan Tân Dây Hương. Xin được trân trọng kính mời sự hiện diện của chú cô dâu Anh Mỹ và chú rể Hương Vương. Xin mời. Chương trình tuyệt cử ngày hôm nay cho phép ban tổ chức tôi xin được thay lời tên những người anh em xin được mời phép bắt cái tay chú rể Hưng Vương. Dạ rồi, xin được bắt đầu tất mời. Dạ vâng, xin cảm ơn đại gia đình cùng với cô dâu chú rể rất là nhiều thưa quý vị. Kính thưa bà con bốn bên nhà ngồi, kính thưa bà con làng xóm xóm gì, kính thưa cô dì chú bác bạn bè của hai vợ chồng, hôm nay là ngày 25 tháng 7 2004, nhằm ngày 20 tháng 6 năm Giáp Thìn, gia đình chúng tôi tổ chức lễ vô quy cho hai con Trần Thị Anh Mỹ và Võ Hưng Vương. Trước hết xin thay mặt gia đình cho xin cảm ơn tất cả các quý vị đã bỏ chú ít thời gian đã tới vui dự chung vui với gia đình. Và sau xin chúc tới quý vị lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Và trong đám tiệc có gì không vậy xin quý vị bỏ qua cho. Và trong hôm nay cũng là cái ngày quốc tang của Tổng Bí Thư, cho nên cái việc nhạc nó thì nó bị hạn chế, cho nên mong quý vị tất cả quý vị thông cảm cho. Đám cưới mình hôm nay em vui nhất, bao nhiêu ngày mong ước với ngóng trông, bạn bè đông ta làm lễ tình hồng, cùng anh duyên vợ chồng chúng ta thuộc về nhau. Đám cưới mình đêm nay em sinh nhật, hai bên họ ba má cũng vui lòng, vuốt chùm râu ông già vẫy tay mừng, kìa em sao thẹn thùng, pháo vui nổ đùng đùng. Anh sẽ đưa em cùng về căn nhà xinh xinh, xin thăm hai đứa mình, dìu nhau trong cuộc sống. Ta sẽ đưa nhau cùng vào khung trời mênh mông, say đắm trong giấc mộng đầm ấm nghĩa vợ chồng. Đám cưới mình bạn gần bạn xa đến, rất chân tình ai cũng chúc trăm năm. Nét trăng rằm cô dâu say áo cưới, chào bà con chàng rể dáng tươi cười.
mình hôm nay em vui nhất. Bao nhiêu ngày mong ước với ngóng trông, bạn bè đông ta làm lễ tình hồng, cùng anh duyên vợ chồng chúng ta thuộc về nhau. Đám cưới mình đêm nay em sinh nhật, hai bên họ ba má cũng vui lòng. Vuốt chùm râu ông già vẫy tay mừng, kìa em sao thẹn thùng, pháo vui nổ đùng đùng. Anh sẽ đưa em cùng về căn nhà xinh xinh, xin thăm hai đứa mình dìu nhau trong cuộc sống. Ta sẽ đưa nhau cùng vào khung trời mênh mông, say đắm trong giấc mộng đầm ấm nghĩa vợ chồng. Đám cưới mình bạn gần bạn xa đến, rất chân tình ai cũng chúc trăm năm. Nét trăng rằm cô dâu say áo cưới, chào bà con chàng rể dáng tươi cười. Nét trăng rằm cô dâu say áo cưới, chào bà con chàng rể dáng tươi cười. Nét trăng rằm cô dâu say áo cưới, chào bà con chàng rể dáng tươi cười. Quen ngập tràn biết bao âm thanh yêu thương rộn vang, ngày vui bước đi thành thang, mùa yêu đã về ngập tràn. Em như con tim em đập nhanh từ khi có anh, mong manh trong em phút giây hạnh phúc kết quả nơi đây, tình yêu đã về sao xuyên. Này anh hát câu yên bình. Mùa xuân hoa nở lung linh đồng sinh, cây đàn trên tay anh đấy, anh đàn lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé là la la la. Yêu một ai là khi từ trong nghĩ suy là bao đệ mong, đời em đã vui hơn xưa vì ta đã gần bên nhau. Love me aha. Kiss me ma. Love me aha. Kiss me Thằng cu biết đang đi la cà, anh thì đang ngồi ăn cơm gà, em thì đang tung tăng hát ca. Thằng cu biết bắn mũi tên cái đùng, anh nghe hai tai lùng bùng, như là chúng thi sẽ ái tình mà thiệt chúng tùm lum. Nhà anh không có giàu, anh đi xe lèo tèo, em không chơi anh bèo, vậy thì ngồi lên xe anh đèo. Đi trên đường băng qua phố phường nhiều vấn vương, đi qua một mùa dài yêu thương. Này anh hát câu yên bình. Mùa xuân hoa nở lung linh đồng sinh, cầm cây đàn trên tay anh đấy, anh đàn lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé la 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 la. Yêu một ai là khi từ trong nghĩ suy là bao đợi mong, đời em đã vui hơn xưa vì ta đã gần bên nhau. Đàn trên tay anh đấy, anh đàn lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé la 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 la. Yêu một ai là khi từ trong nghĩ suy là bao đợi mong, đời em đã vui hơn xưa vì ta đã gần bên nhau. Cầm cây đàn trên tay anh đấy, anh đàn lên tình ca mới viết đây tặng em tình yêu nhỏ bé la la la. Love you, aha. Kiss you, ma.
love you, kiss you, kiss you. Love you, kiss you, kiss you. Love you, kiss you, kiss you. Love you. Love you. Ông nói nên lời hạnh phúc.